Campuchia, một quốc gia nằm ngay trung tâm của Đông Nam Á lục địa, giáp Việt Nam, Lào, Thái Lan và có đường bờ biển nhìn ra vịnh Thái Lan, đang gây tranh cãi vì những động thái khiến các nước láng giềng trong khu vực lo lắng. Từ quan điểm mập mờ về Biển Đông là 1, căn cứ hải quân RIM ở tỉnh Sihanoukville là 2 và dự án kênh đào Phù Nam Technol là 3 và những trung tâm lừa đảo ở những đặc khu kinh tế như Ba Vẹt hay Sihanoukville là 4. Những vấn đề này không chỉ liên quan đến chính trị, kinh tế mà còn gắn chặt với vị trí địa lý chiến lược của Campuchia. Vậy tại sao những vấn đề này lại trở nên nghiêm trọng? Campuchia đang làm gì để bị nghi ngờ như vậy? Và 4 điều trên ảnh hưởng như thế nào đến Việt Nam và các nước ASEAN khác? Vì sao Campuchia bị cạch mặt tại Đông Nam Á? Đầu tiên chúng ta nói về một sự khác biệt của Campuchia và ảnh hưởng đến quyền lợi của những nước Đông Nam Á. Đó là quan điểm của Campuchia về vấn đề Biển Đông. Và tại sao vị trí địa lý của Campuchia khiến vấn đề này trở nên nhạy cảm hơn bao giờ hết? Biển Đông là một khu vực nóng bỏng với những tuyến hàng hải quốc tế, nơi hàng nghìn tỷ đô la Mỹ hàng hóa đi qua mỗi năm. Đây cũng là nơi tranh chấp gay gắt giữa Trung Quốc và các nước ASEAN, trong đó có Việt Nam, Philippines, Malaysia, đặc biệt ở những nơi mà Việt Nam đã khẳng định chủ quyền của mình. Vậy thì Campuchia không có Biển Đông nhưng họ nằm ở đâu trong câu chuyện này? Dù không có đường bờ biển giáp trực tiếp Biển Đông, Campuchia lại có vị trí chiến lược ở Vịnh Thái Lan, một cửa ngõ dẫn vào Biển Đông từ phía Tây Nam. Vịnh Thái Lan nằm giữa bán đảo Đông Dương và bán đảo Mã Lai, là điểm kết nối với eo biển Malacca, tuyến huyết mạch kết nối Ấn Độ Dương và Thái Bình Dương. Và với vị trí địa lý của mình, Campuchia có thể ảnh hưởng gián tiếp đến an ninh hàng hải của khu vực. Vậy thì Campuchia đã làm gì? Và liệu thực sự quan điểm của họ về Biển Đông có phải là quan điểm của chính họ hay không? Là thành viên của ASEAN thì Campuchia được kỳ vọng sẽ ủng hộ lập trường chung của cả khối, đó là bảo vệ tự do hàng hải và tôn trọng Công ước Liên Hiệp Quốc về luật biển năm 1982. Nhưng thực tế Campuchia lại bị chỉ trích vì nghiêng về một nước không thuộc ASEAN. Năm 2012, khi Campuchia làm chủ tịch luân phiên của ASEAN, họ bị cáo buộc ngăn cản đưa vấn đề Biển Đông vào tuyên bố chung, khiến Việt Nam, Philippines và những nước khác không thể hài lòng. Một quốc gia không có đường bờ biển trực tiếp ở Biển Đông nhưng lại đưa ra một quan điểm như vậy, quả thật là rất khó hiểu. Tiếp theo là căn cứ hải quân RIM, một vấn đề cũng rất nóng bỏng khác. Căn cứ RIM nằm ở tỉnh Sihanoukville, ngay trên bờ vịnh Thái Lan, cách đảo Phú Quốc của Việt Nam cực kỳ gần. Vị trí này thì quá chiến lược, nó không chỉ gần Biển Đông mà còn là cửa ngõ kiểm soát tuyến hàng hải từ vịnh Thái Lan đến eo biển Malacca, nơi phần lớn dầu mỏ và hàng hóa của thế giới đi qua. Chuyện bắt đầu vào năm 2019 khi có thông tin Campuchia đã phá rỡ những tòa nhà do Mỹ tài trợ tại RIM và nhường một khu vực cho Trung Quốc xây dựng cơ sở mới. Điều này đã làm dấy lên nghi ngờ rằng Trung Quốc đang muốn biến căn cứ hải quân RIM trở thành một tiền đồn quân sự ở Đông Nam Á. Và nếu điều này là có thật thì với vị trí của RIM, Trung Quốc có thể giám sát toàn bộ vùng biển phía nam của nước ta và cả khu vực trung tâm của ASEAN. Căn cứ RIM thì nằm ngay cửa vịnh Thái Lan. Nếu một nước triển khai radar hoặc tàu chiến tại đây, họ có thể theo dõi mọi hoạt động từ Phú Quốc qua biển Malacca, xa hơn đến tận Singapore. Điều này đe dọa trực tiếp đến an ninh của Việt Nam, vì Phú Quốc cách RIM chỉ một quãng ngắn. Mà Phú Quốc lại là một nơi rất quan trọng về kinh tế, quân sự, đồng thời là cửa ngõ bảo vệ vùng đặc quyền kinh tế của Việt Nam. Campuchia đã phủ nhận việc cho phép Trung Quốc dùng căn cứ RIM làm căn cứ quân sự của họ. Nhưng với vị trí địa lý của RIM, bất cứ sự hiện diện quân sự nào của một quốc gia khác ngoài Đông Nam Á cũng có thể thay đổi cán cân quyền lực của cả khu vực. Tất cả các quốc gia Đông Nam Á có lẽ là đều có lý do của mình để mà cảm thấy không hài lòng. Việt Nam với đường bờ biển dài hàng nghìn km đặc biệt lo ngại. Eo biển Malacca cách RIM không xa là tuyến huyết mạch cho xuất khẩu, nhập khẩu của cả Việt Nam. Trong khi đó Campuchia có thể tận dụng vị trí địa lý của mình để cân bằng giữa các cường quốc. Mỹ từng hỗ trợ xây dựng cơ sở tại RIM nhưng quan hệ với Mỹ xấu đi khiến Campuchia nghiêng về Trung Quốc. Nước sẵn sàng đầu tư vào Sihanoukville mà không đặt những điều kiện quá khó khăn. Vấn đề thứ ba của Campuchia khiến các nước Đông Nam Á bất bình đó là vấn đề về kênh đào Phù Nam Techo. Kênh đào Phù Nam Techo là một dự án hạ tầng đầy tham vọng nhưng cũng đầy tranh cãi, đặc biệt khi nhìn từ góc độ địa lý và ảnh hưởng đến Việt Nam. Kênh đào này dài gần 200 km, nối thủ đô Phnom Penh nằm bên sông Mekong với tỉnh kép ở vịnh Thái Lan, đi qua những tỉnh khác của Campuchia như là Kandan, Takeo và Kampot. Với chi phí ước tính khoảng trên dưới 1,7 tỷ đô la Mỹ, phần lớn do Trung Quốc tài trợ. Dự án này dự kiến khởi công vào cuối năm 2025 và sẽ hoàn thành vào năm 2028. Về kinh tế thì Campuchia khẳng định kênh đào này sẽ giúp họ giảm phụ thuộc vào các cảng của Việt Nam như là cảng Cái Mép hay là cảng Cát Lái gần thành phố Hồ Chí Minh.
Hiện tại nhiều hàng hóa từ Phnom Penh phải đi qua sông Mekong qua Việt Nam để đến các cảng này. Kênh đào Phú Nam sẽ cho phép tàu 1.000 tấn đi thẳng từ Phnom Penh ra vịnh Thái Lan, tiết kiệm chi phí và thời gian. Nhưng mà đây là lúc yếu tố địa lý khiến mọi thứ trở nên phức tạp. Kênh đào này lấy nước từ sông Ba Sak, một nhánh chính của sông Mekong, chảy từ Campuchia qua đồng bằng sông Cửu Long của Việt Nam. Mà đồng bằng sông Cửu Long lại là vựa lúa lớn nhất của Việt Nam, cung cấp hơn một nửa sản lượng gạo và nuôi sống hàng chục triệu người. Thế nên, kênh đào Phú Nam này có thể làm giảm lưu lượng nước ngọt từ Ba Sak xuống đồng bằng sông Cửu Long, gia tăng ngập mặn tại nước ta và phá hủy hệ sinh thái. Với vị trí địa lý của đồng bằng sông Cửu Long, nơi thường thấp hơn mực nước biển, bất kỳ thay đổi nào về dòng chảy đều có thể gây ra thảm họa. Chưa kể về vấn đề an ninh, vị trí của kênh đào càng khiến người ta lo ngại. Điểm cuối của kênh đào nằm ở tỉnh Kép, gần căn cứ hải quân Rim, tạo ra một tuyến đường thủy nối liền nội địa của Campuchia với vịnh Thái Lan. Dù Campuchia khẳng định kênh đào này quá nông cho tàu chiến, thì các nhà phân tích lo ngại rằng nó có thể hỗ trợ tàu hậu cần hoặc tàu quân sự nhỏ, tăng cường khả năng kiểm soát của một quốc gia nào đó ở khu vực. Với vịnh Thái Lan là cửa ngõ vào Biển Đông và eo biển Malacca, kênh đào này có thể trở thành một điểm nóng chiến lược. Việt Nam đã yêu cầu Campuchia minh bạch thông tin, đặc biệt vì Hiệp định Mekong 1995 yêu cầu tham vấn về các dự án ảnh hưởng đến dòng chảy của con sông. Nhưng Campuchia cho rằng kênh đào chỉ dùng nước từ sông Ba Sak và không cần tham vấn. Điều này làm tăng căng thẳng vì đồng bằng sông Cửu Long chỉ cách kênh đào vài trăm km và là lá phổi kinh tế của Việt Nam. Cuối cùng chúng ta đến với trung tâm lừa đảo trá hình dưới danh nghĩa đặc khu kinh tế, và điều này với vị trí gần Việt Nam càng khiến vấn đề nghiêm trọng. Đặc khu kinh tế Sihanoukville và Ba Vẹt thuộc tỉnh Svay Rieng gần biên giới Việt Nam là hai khu vực nhận đầu tư lớn từ Trung Quốc. Với vị trí chiến lược, Sihanoukville có cảng nước sâu ở vịnh Thái Lan, còn Ba Vẹt nằm sát biên giới Việt Nam. Những khu vực này được kỳ vọng sẽ trở thành trung tâm kinh tế sôi động. Nhưng thực tế lại rất khác. Sihanoukville với một cảng biển tại Campuchia đã trở thành thiên đường cho những hoạt động lừa đảo xuyên quốc gia. Những tổ chức tội phạm thường do người Trung Quốc cầm đầu lập công ty ở Ba Vẹt và Sihanoukville để điều hành những vụ lừa đảo qua mạng. Họ nhắm vào người Việt Nam, dụ dỗ qua các kịch bản như là đầu tư tài chính, yêu đương giả hoặc là những game trực tuyến. Yếu tố địa lý làm vấn đề này nghiêm trọng bởi vì Ba Vẹt chỉ cách thành phố Hồ Chí Minh vài chục km, là cửa ngõ để tội phạm tuyển dụng lao động Việt Nam qua biên giới. Nhiều người bị lừa sang làm việc, sau đó bị tra tấn nếu không đạt chỉ tiêu. Đây chính là nơi việc nhẹ vôn cao. Tiền lừa đảo được chuyển qua những tài khoản ngân hàng ở cả Campuchia và Việt Nam. Tận dụng sự gần gũi này để che giấu đi những dấu vết của họ. Sihanoukville với cảng biển lại là nơi lý tưởng để những tội phạm chuyển tiền hoặc người ra vào khu vực. Campuchia đã hợp tác để triệt phá, nhưng sự quản lý lỏng lẻo ở những đặc khu này khiến Việt Nam và các nước khác lo ngại. Với vị trí biên giới Việt Nam và kết nối vịnh Thái Lan, những khu vực này đã trở thành điểm nóng tội phạm xuyên quốc gia, làm xấu đi hình ảnh của Campuchia. Như vậy là chúng ta thấy 4 vấn đề khiến Campuchia đang bị các nước Đông Nam Á cảm thấy không hài lòng. Một là quan điểm về Biển Đông, hai là căn cứ Rim ngay sát với nước ta, ba là kênh đào Phú Nam và 4 là những trung tâm lừa đảo đặt gần ở khu vực biên giới. Đa phần các quốc gia Đông Nam Á không bị ảnh hưởng bởi một thì cũng 2-3 yếu tố tới từ những vấn đề này của Campuchia. Riêng Việt Nam thì cả 4 yếu tố này luôn. Campuchia với vị trí trung tâm của Đông Nam Á lục địa đang cố vươn lên nhờ hợp tác với Trung Quốc. Nhưng cái giá là sự mất lòng tin từ các nước láng giềng, đặc biệt là Việt Nam, nước từng hỗ trợ Campuchia trong lịch sử. Liệu họ có thể cân bằng lợi ích kinh tế và quan hệ trong khu vực? Hãy để lại ý kiến của bạn dưới phần bình luận. Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi câu chuyện này. Nếu cảm thấy thú vị, bạn cũng có thể nhấn nút đăng ký kênh, bật chuông thông báo và chia sẻ. Còn bây giờ thì xin được nói lời chào tạm biệt.
Cảm ơn các bạn đã dành sự đồng hành cùng Hải Thanh Story. Đi qua những vùng đất, khám phá những điều mới. Đừng ngần ngại, hãy để lại những góp ý và xin được hẹn gặp lại.